Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng muốn chăm sóc được những cây hoa phong lan luôn có rất nhiều nụ hoa. Những nụ hoa phát triển nhanh, hoa luôn tươi đẹp và rực rỡ, lá luôn xanh, rễ luôn được khỏe mạnh. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón và một cách chăm sóc mới. Nó sẽ giúp cho những cây hoa của các bạn luôn được khỏe mạnh hơn. Với cách làm rất dễ này, những cây hoa lan sẽ có được bộ rễ khỏe mạnh, lá xanh hơn. Và đây là chất hữu cơ chúng ta rất dễ tìm tại nhà. Nó giúp cho những cây hoa lan được phục hồi, nụ hoa được nhiều hơn. Và điều này sẽ thúc đẩy, giúp cho những cành hoa được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Cành hoa rất dài và giúp cho các bạn có được một vườn hoa phong lan luôn có rất nhiều hoa. Hoa nở đẹp lâu tàn và đẹp rực rỡ quanh năm. Các bạn sử dụng 500ml nước đun sôi. Và chúng ta sử dụng cà phê. Cà phê có chứa rất nhiều dưỡng chất, rất tốt cho những cây hoa lan phát triển và luôn có được rất nhiều hoa. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất tốt. Các bạn hãy dùng một thìa. Sau đó các bạn hãy chờ cho nước này nguội, để những dưỡng chất có trong cà phê sẽ được nhiều hơn. Sau đó các bạn sử dụng thêm gạo. Gạo có chứa rất nhiều vitamin B và dồi dào các khoáng chất, giúp cho những cây hoa lan phát triển và luôn có được nhiều hoa. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 500ml nước. Và các bạn sẽ để sau 2 giờ, để những dưỡng chất có trong gạo sẽ được nhiều hơn. Và để cho một cây hoa lan có thể phát triển được xanh tốt và luôn được khỏe mạnh hơn, thì trước khi bón phân, các bạn hãy tưới nước vào. Và cách làm này sẽ giúp cho rễ và chất trồng được giữ ẩm. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển nhanh và dễ hơn. Và chúng ta hãy để như thế này trong 25 phút. Dù các bạn trồng trên những loại chậu khác nhau, thì cách làm này rất quan trọng. Nó giúp loại bỏ bụi bẩn và giúp cho các loại phân bón mới được dễ dàng hấp thụ qua rễ tốt hơn. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan phát triển xanh tốt và có được rễ khỏe mạnh. Nếu các bạn không sử dụng cách làm này, thì những loại phân bón đều trở nên vô ích. Và điều này rất có lợi cho những cây hoa lan đang yếu và chậm phát triển. Nó vẫn được hồi sinh rễ. Nếu các bạn không sử dụng cách làm này, thì chúng ta có bón phân nhiều, nó cũng trở nên vô ích. Vì khi đó những cây hoa lan sẽ không trao đổi chất được. Nó giúp cho cây luôn được xanh và khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy ra. Và đây là cách để giúp cho cây luôn được xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Nó sẽ tăng cường trao đổi chất và những loại phân bón mới
được hấp thụ qua rễ rất tốt. Và đây là nguyên nhân làm cho hoa lan của các bạn không phát triển và không có hoa. Chất trồng rất bận, nó sẽ cản trở quá trình trao đổi chất của cây. Và đây chính là nguyên nhân làm cho rễ và chất trồng rất dễ bị nấm và nhiễm khuẩn. Và nó cũng là nguyên nhân làm cho rễ hoa lan bị thối. Và điều này cản trở quá trình trao đổi chất của cây. Nếu các bạn có bón phân nhiều mà nước đã bị đục như thế này thì những cây hoa lan sẽ rất khó có hoa và không phát triển được. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Và đây là dưỡng chất hữu cơ mà các bạn rất dễ dàng tìm được tại nhà. Nó không chỉ tốt cho hoa lan mà rất tốt cho những cây trồng khác. Và sau khoảng thời gian 2 giờ, gạo cũng đã chứa rất nhiều dưỡng chất. Các bạn sẽ khuấy đều lên. Và chúng ta hãy sử dụng nước gạo này chung với cà phê. Và phương pháp thứ nhất, các bạn hãy sử dụng những miếng bông mềm như thế này để chúng ta thực hiện việc lau lá cho cây. Các bạn hãy lau đều lên những chiếc lá như thế này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Nó giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn được xanh. Cây sẽ không bị nấm và vi khuẩn. Và đây là điều rất tuyệt vời. Nó không chỉ tốt cho hoa lan mà rất tốt cho những cây trồng khác phát triển được rất nhanh. Cũng là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn, làm sạch lá hoa lan rất hiệu quả. Các bạn nhớ lau dưới mặt lá này, vì đây là nơi tập trung rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Những cây hoa lan được chăm sóc theo cách này, lá sẽ rất xanh và rất khỏe. Nếu các bạn có một cây hoa lan đang yếu và chậm phát triển thì chúng ta nên sử dụng cách làm này cho cây. Và đây là cách để giúp cho những cây hoa lan có chiếc lá bị vàng hoặc kém phát triển, nó sẽ được xanh trở lại rất tốt. Vì là chất hữu cơ nên khi các bạn sử dụng thì sẽ rất an toàn. Cây sẽ được bền vững theo thời gian. Những chiếc lá bị vàng hoặc bị nấm, nó sẽ dần được phục hồi rất nhanh chóng. Và các loại nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên những cây hoa lan này. Và những chiếc lá bị vàng như thế này, nó sẽ được xanh lại rất nhanh. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn cân bằng rất tốt khi thời tiết thay đổi.
và những chiếc lá sẽ dần được xanh. Nó rất khỏe và rất tươi. Và cách thứ hai, các bạn hãy phun sương cho cây. Và các bạn hãy thực hiện việc làm này vào buổi sáng. Và chúng ta nhớ phun đều hai mặt lá. Các bạn hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá mới được phát triển nhanh và rất xanh. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cây tăng cường trao đổi chất, rễ phát triển được tốt hơn. Vì khi các bạn sử dụng vào buổi sáng thì đến chiều những chiếc lá này nó sẽ được khô lại rất nhanh và những cây hoa lan được bảo vệ tốt, nó không bị ảnh hưởng gì. Lá thẳng, tươi, xanh và rất cứng. Và phương pháp thứ ba, các bạn cho thêm vào 500ml nước. Và chúng ta hãy tưới ngay vào gốc của cây. Các bạn nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Và chúng ta có thể xen kẽ với những loại phân bón hữu cơ khác để giúp cho cây phát triển được tốt hơn. Luôn có những lựa chọn khác nhau và mình đã có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Và đây là một trong những cách làm đơn giản và dễ nhất. Các bạn hãy để như thế này trong 25 phút. Và điều này sẽ rất tuyệt vời cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Nó sẽ được xanh và được tươi trở lại rất nhanh. Với những loại phân bón hữu cơ thì các bạn cần phải kiên nhẫn. Vì cây hấp thụ chậm, nhưng khi đã phát triển thì nó sẽ xanh và bền vững rất tốt theo thời gian. Nó sẽ rất khỏe. Và đây cũng là một trong những cây hoa lan rất yếu và mình đã thực hiện thành công với phương pháp này. Nó giúp cho rễ phát triển rất nhanh và rất khỏe. Các bạn hãy phun trực tiếp lên những chiếc lá này để nó sẽ không bị nấm và côn trùng. Khi chúng ta sử dụng cách làm này thì những cây dù rất yếu ớt nó vẫn được hồi sinh rễ và phát triển rất nhanh. Một trong những loại phân bón rất tuyệt vời cho bất kỳ một cây hoa lan nào mà các bạn muốn nó hồi sinh. Và cây hoa lan này mình đã tưới gốc rồi nên mình sẽ không tưới gốc tiếp. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra. Và điều cần thiết là chúng ta hãy đặt cây ở nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho lá được xanh, khỏe mạnh hơn. Các bạn không được đặt ở những nơi có ánh nắng chiếu trực tiếp lên lá, sẽ làm cho những chiếc lá này rất dễ bị vàng
Và đây là loại phân bón hữu cơ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được xanh và được tốt hơn rất nhiều. Một cách rất tuyệt vời. Và nó cũng giúp cho rễ phát triển rất tốt. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì dù những cây rất yếu, nó vẫn luôn được phát triển rất nhanh, luôn xanh hơn, khỏe hơn. Một trong những loại phân bón rất tuyệt vời mà chúng ta có thể dùng để chăm sóc cho hoa lan tại nhà. Với những phương pháp này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn có được những chiếc lá dày hơn, to hơn, khỏe hơn. Và điều này cũng sẽ giúp cho những bông hoa nở rộ, lâu tàn và nó luôn đẹp rực rỡ hơn theo thời gian. Một loại phân bón rất tuyệt vời mà chúng ta có thể dễ dàng để giúp cho hoa lan phát triển. Những cây hoa lan rất yếu, nó vẫn được phát triển rễ rất xanh và rất tốt. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh để chúng ta tự chăm sóc những cây hoa lan tại nhà được nhanh và dễ hơn. Với những cây dù rất yếu ớt thì các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh ở những chiếc rễ. Và những chiếc rễ sẽ được hồi sinh rất tốt với loại dinh dưỡng này. Cây sẽ dần được xanh hơn và phát triển trở lại. Hy vọng từ những cách làm rất đơn giản này, nó sẽ giúp cho các bạn có được những chậu hoa phong lan xanh và tốt hơn. Chúng ta luôn mong muốn điều này thì nó sẽ giúp cho hoa được nở nhiều hơn. Cây luôn khỏe mạnh. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.